Mình đã nâng cái nick của mình lên trên 100 triệu sức mạnh rồi, và hôm nay chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu xem là làm thế nào trong gần 2 năm chơi game mình đã đạt được cái lượng sức mạnh như thế này nha. Rồi, ok, xin chào mừng tất cả các bạn, những người yêu quý tựa game Rise of Kingdom đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và như các bạn đã thấy trên màn hình, đó là hôm nay mình đã up lên trên 100 triệu sức mạnh rồi. Số thời gian mình đã bỏ trong game thì nó cũng khá là nhiều. Hiện tại đang là ngày thứ 724 đăng nhập liên tục từ Rock F2P rồi. Wow, một con số thật là lớn các bạn. Khi các bạn up lên trên 100 triệu sức mạnh, các bạn sẽ nhận được một cái mở khóa thành tựu, đó là cái quái vật Kraken các bạn. Nông dân chân đất như Rock F2P mà cũng được gọi là quái vật Kraken nữa. Các bạn sẽ được thưởng những 3 giờ tăng tốc, quá ngon luôn. Thì để đạt được cái lượng sức mạnh trên 100 triệu này thì các bạn có thể thấy là ở đây mình đang có sức mạnh xây dựng là 18 triệu 800, và đây là cái sức mạnh xây dựng mắc ở trong game rồi, bởi vì tất cả công trình thì mình đã mắc hết rồi. Tương tự là cái sức mạnh công nghệ ở đây đang là khoảng 31 triệu, thì cái công nghệ này mình đã mắc hết rồi. Và các bạn có thể thấy ở dưới là cái sức mạnh quân đội của mình lên tới 46 triệu 800 ngàn cơ. Và đây mới chính là cái yếu tố chính để mình đạt được 100 triệu sức mạnh nha các bạn. Còn cái sức mạnh chỉ huy này thì 3 triệu nó khá là ít. Các bạn có thể thấy là hiện tại mình có 1 triệu 8 lính T5 bộ binh, 549 ngàn T5 kỵ binh, hơn 1 triệu 6 T5 cung và 18 ngàn T5 xe. T4 thì mình còn khá là ít, nó chỉ khoảng 3 loại, tổng cả 3 loại này chắc khoảng hơn 400 ngàn T4. Và đặc biệt nếu anh em chú ý, anh em có thể thấy là ở đây mình có rất là nhiều xe các bạn. Mình có tới 1 triệu T4 xe, một con số cực kỳ nhiều. Thì lý do tại sao mình có nhiều T4 xe như vậy, tại vì trong quá trình chơi thì đa số anh em cũng sẽ đều luyện T4 cả. Mà Kingdom của mình thì đánh ở seed thấp, thì cái vụ mà đốt lính ấy khá là ít. Thường thì những Kingdom seed cao ấy họ sẽ rất là hay đốt cái lượng lính xe này đi, tại vì đa số cái lượng xe này đối với mình hiện giờ là cực kỳ dư nha các bạn. Chắc chỉ trừ những cái pha mà đi zero nhà, đi cướp red thôi, thì cái lượng T4 xe này mới được phát huy sức mạnh, chứ còn bình thường thì nó cũng gần như không được sử dụng để farm cơ, bởi vì đa số mình farm sẽ farm là xe T1. Nhưng mà đối với cái lượng T4 xe nhiều như thế này ấy, thì nếu như mà có một đợt nào đấy mà mình cần đua những cái event tăng bao ấy, mình nâng hết cái lượng T4 xe này lên T5 thì mình cũng phải được tăng tới khoảng 6 triệu sức mạnh, với cái lượng speed thấp hơn rất là nhiều so với mình luyện T5. Thì để được đạt được cái lượng power trên 100 triệu ấy thì các bạn phải bỏ ra thời gian rất là nhiều. Như các bạn có thể thấy là hiện tại mình đã bỏ ra khoảng hơn 700 ngày chơi game rồi, và nó rơi vào tầm gần 2 năm. Chắc là chỉ còn thiếu khoảng vài ngày nữa thôi, 6 ngày nữa thì phải, là mình sẽ đủ 2 năm chơi cái tựa game Rise of Kingdom này. Thì trong quá trình chơi ấy, thì đa số các bạn sẽ mắc một cái khó khăn, đấy là ở cái vấn đề nâng cấp cái lâu đài. Cái lâu đài của mình để đâu rồi ta? Đây chính là cái lâu đài này. Như bạn thấy trên màn hình, đó là cái lâu đài này. Thực ra nó chỉ có một cái tác dụng rất là đơn giản thôi, đó là nó tăng cái năng lực tổng hợp quân đồng minh, tức là tăng cái năng lực rally các bạn ấy. Lâu đài càng lớn thì các bạn sẽ có một cái rally mang được càng nhiều lính. Nhưng một cái điều khó khăn của lâu đài ấy, đó chính là khi lên lâu đài các bạn sẽ cần một cái vật phẩm nó vô cùng khó lấy, đó chính là cái quyển sách giao ước này. Thì để lấy được cái sách giao ước này thì các bạn sẽ phải đánh pháo đài, và cứ mỗi pháo đài trung bình các bạn sẽ rớt ra được đâu đó khoảng 3 sách hay 5 sách gì đó. Mình lâu lắm mình không đánh pháo đài, mình không nhớ nữa. Và hoặc các bạn có thể bỏ game ra để mua, thì với mỗi quyển sách giao ước nó sẽ có giá là 10 game. Và để nâng cấp cái lâu đài này thì các bạn sẽ phải tốn rất là nhiều sách giao ước. Mình chỉ nhớ là từ cấp 24 cấp 25 ấy các bạn sẽ mất 5.000 quyển sách giao ước, tức là sẽ tương ứng với khoảng 50.000 game. Và tại sao thì đa số người chơi họ lại thường bỏ game ra để mua quyển sách giao ước này? Bởi vì khi các bạn đánh pháo đài ấy thì cái tỷ lệ nó rất là thấp. Ngoài ra thì cái lượng AP của các bạn cũng có giới hạn thôi. Và nếu các bạn mà muốn lấy được nhiều quyển sách giao ước này ấy, thì mình nghĩ là các bạn chỉ nên sử dụng những cái lượng AP free hàng ngày ấy. Mỗi ngày các bạn sẽ được khoảng 1.500 đến 1.600 AP, hoặc là hơn nữa tùy cấp VIP của bạn, thì các bạn sẽ sử dụng cái lượng AP free đó. Tức là cứ hồi AP các bạn đi farm pháo đài, rồi sau đó thì khi nào mà các bạn cần lên lâu đài ấy, các bạn sẽ tận dụng cái event tiêu game, rồi các bạn bỏ game ra, các bạn mua sách là nhanh nhất. Còn cái trường hợp mà không bỏ một game nào để lâu đài ấy, thì mình nghĩ là nó khá là ít các bạn, đa số là phải bỏ game hết nha. Và sau khi bỏ game thì các bạn thấy là hiện tại mình đã dư tới 5.000 quyển sách giao ước rồi. Thì hiện tại sách giao ước này thì các bạn nếu mà có dư thì các bạn cũng không phải quá lo lắng, các bạn có thể bán hết những quyển sách giao ước này vào shop cửa hàng liên minh. Ví dụ ở đây các bạn có thể thấy là với 5.000 quyển sách thì mình sẽ bán được 206.000 tín dụng liên minh, 1/3 cái vé bay. Wow, nó khá là ít nha, mình không ngờ ít như vậy, nhưng mà thôi có hơn không các bạn. Thì đối với những anh em mà muốn cân nhắc thì mình nghĩ là khi nào các bạn xác định lên T5 thì mới dồn mua sách cũng được. Chứ còn ví dụ các bạn chưa lên T5 ấy mà các bạn mua sách sớm thì có thể sau này các bạn sẽ bị hớ. Nhưng ngày xưa thì khi mình VIP 14 xong ấy thì mình cứ có tiêu game là mình sẽ mua quyển sách này.
Tại vì khi đó thì cái lâu đài của mình còn cách cấp 25 khá là xa, thì mình mua được sách mình để đấy thôi, nhưng mà mình luôn để dư ra khoảng mấy ngàn sách ấy, tức là mình sẽ mua, ví dụ mà tổng số sách mình nâng lên đi, mình cần khoảng 10.000 sách thì mình chỉ mua khoảng 5.000 đến 7.000 thôi, để cái lượng sách còn thiếu ấy mình sẽ farm dần dần trong quá trình mình chơi. Tiếp nữa là có lẽ nhiều bạn cũng thắc mắc là liệu nếu mà bạn chơi F2P các bạn không nạp tiền thì các bạn có thể lên được cái mức 100 triệu pound không? Thì câu trả lời của mình là hoàn toàn có thể nha. Mặc dù mình không hoàn toàn là một người chơi không nạp tiền khi mà mình có nạp cái gói game tháng ở đây, và các bạn có thể nhân cho mình, đó là cứ 30 ngày chúng ta sẽ mất thì cứ một gói game tháng là 30 ngày, thì hiện tại mình đã chơi được khoảng 720 ngày đi, thì nó sẽ tương đương với khoảng là 24 tháng, thì các bạn có thể nhân với cái số giá gói game tháng này thì có lẽ mình cũng bỏ vào game một cái số tiền tương đối. Về cái việc mà nạp game tháng với không nạp game tháng ấy thì mình đã có một cái clip so sánh rồi, thì các bạn có thể ấn vào cái link ở trên góc trên bên phải màn hình các bạn để các bạn theo dõi thêm. Hồi nãy thì mình có cho các bạn xem rồi, là đa số là cái lượng pound nó sẽ đến từ lính rất là nhiều, và cách duy nhất để các bạn có thể có được nhiều lính hơn người khác đó là các bạn sẽ sử dụng tăng tốc để luyện lính, và chỉ có đơn giản như thế thôi. Vậy thì tăng tốc các bạn sẽ lấy ở đâu cho nhiều? Thì đối với cá nhân mình là một người chơi ở Kingdom Seed thấp, thì cái số lượng rương vàng mình được hit ấy nó rất là ít các bạn. Và mình đa số tăng tốc của mình thì sẽ tới từ những cái sự kiện hàng ngày, những cái nói chung là những cái nhiệm vụ mình chơi game một cách bình thường ấy, mình cứ chơi thôi là nó sẽ có cái tăng tốc đó à. Và có một lượng tăng tốc nữa mình nghĩ là mình cũng sẽ có lợi hơn các bạn mà không nạp một đồng nào vào game, đó là mình sẽ có nhiều game hơn từ cái gói game tháng, và mình sẽ sử dụng cái game đó để mình chơi những cái event như là vòng quay hoặc là đập trứng. Thì những cái event đó bên cạnh cái việc mang lại cho chúng ta chọc vàng ấy cũng như là mảnh trang bị thì nó sẽ cho các bạn rất là nhiều speed. Ví dụ như đập trứng chẳng hạn, đập trứng thì bên cạnh cái việc cho nguyên liệu với cho bản vẽ, các bạn thấy là mình có rất nhiều bản vẽ luôn, thì nó còn cho các bạn một lượng lớn tăng tốc nữa, thì cái tăng tốc đó cũng giúp cho mình có thể lên được cái mốc 100 triệu này nhanh hơn. Đối với chiến lược để các bạn có thể chơi được cái game Rise of Kingdom này và lên được power cao và các bạn có thể mạnh lên theo thời gian đấy, thì các bạn sẽ có một số event mình nghĩ là các bạn nên chơi. Đó là các event như là đập trứng này, quay vòng quay, và một cái event nữa mình nghĩ là đa số anh em cũng nên chơi, đó là cái event 20 chọc. Thì event 20 chọc ấy thì giai đoạn đầu nó sẽ khá là khó các bạn. Và tại sao gọi là event 20 chọc? Tại vì cứ top 1 ấy các bạn thì cái người chơi đó sẽ được 20 chọc. Nhưng mà các bạn chơi ấy, thì các bạn cố gắng vào cho mình top 100. Thường top 100 nó sẽ tốn rất là ít speed các bạn. Top 1 thì các bạn có thể tốn tới 300.000 phút tăng tốc, nhưng mà ở cái top 100 ấy đôi khi các bạn chỉ tốn khoảng 1.000 phút tăng tốc thôi, tùy kingdom. Và nếu như các bạn ở kingdom mà seed cao ấy thì cái sự kiện đua 20 chọc này chắc chắn nó sẽ cực kỳ khó. Nhưng mà nếu các bạn ở seed thấp như mình thì nó sẽ dễ. Bù lại thì các bạn ở kingdom seed cao ấy, các bạn sẽ có một cái lượng rương vàng rất là lớn để các bạn thoải mái các bạn hit, và các bạn sẽ lấy được rất nhiều VIP và tăng tốc từ những cái rương vàng đó. Thì theo thời gian các bạn cũng sẽ mạnh lên. Đó là hai cái điều trái ngược của cái việc các bạn chơi kingdom seed thấp và seed cao, nó là như vậy. Một cái lưu ý nữa để các bạn có thể tối ưu trong cái quá trình mà các bạn đến với con đường 100 triệu pound ấy, đó là các bạn phải biết luyện lính một cách thông minh. Thì cách luyện lính đối với những người đã có T5 ấy, đó là khi mà không có sự kiện gì thì các bạn cứ luyện T4 cho mình. Bởi vì cái T4 này các bạn luyện sẽ mất cái thời gian nó ngắn hơn T5. Đồng thời thì trong quá trình đánh nhau ấy, các bạn góp T4 ấy nó cũng rất là tốt, và nó sẽ tốn ít tài nguyên cho các bạn hơn so với việc các bạn luyện T5. Và khi những sự kiện mà tăng power diễn ra thì việc các bạn nâng cấp từ T4 lên T5 thì các bạn sẽ tiết kiệm được là rất là nhiều speed. Ví dụ đi thì bình thường các bạn luyện một con T5 này nó sẽ mất khoảng đâu đấy là khoảng 40 tiếng đối với mình nhá, khoảng 40 tiếng thì các bạn sẽ nhận được là 20.000 pound. Trong khi đó nếu mà mình nâng cấp từ T4 lên T5 thì mình sẽ nhận được 12.000 pound, nhưng mình chỉ mất có khoảng 14 tiếng thôi. Cùng với một số lượng tăng tốc như nhau thì nếu các bạn nâng cấp từ T4 lên T5 các bạn sẽ đạt được nhiều sức mạnh hơn là các bạn nâng cấp trực tiếp T5. Như vậy thì trong quá trình chơi nếu mà không có sự kiện, không có event gì thì các anh em cứ luyện T4 thôi. Và khi có sự kiện event và tăng pound nha, có sự kiện tăng pound thì các bạn nâng T4 lên T5. Còn có sự kiện mà yêu cầu là dùng speed, ví dụ như ngày huấn luyện chẳng hạn, thì các bạn sẽ luyện T4 nha. Còn đối với những anh em mà chưa có T5 thì sao? Thì chưa có T5 ấy thì cái lượng speed các bạn bỏ ra, các bạn luyện T2 là các bạn sẽ nhận được nhiều pound nhất nha. Nhưng mà thường thì mình nói thật luôn là rất ít ai mà luyện T2 khi các bạn đã có T4 các bạn. Đa số là anh em sẽ muốn luyện T4 luôn, bởi vì khi các bạn có T4 ấy mà các bạn còn luyện T2, giả sử các bạn bị tràn viện ấy thì cái lượng lính T2, T1 này nó bị tràn viện chết rất là phí. Anh em sẽ đa số là muốn
Anh em thì đa số mà khi đã có T4 ấy, thì đa số là mình khuyên là nên úp hết lên T4 đi. Và chỉ duy nhất có một đơn vị mà anh em nên luyện T1, đó chính là cái đơn vị quân bao vây này để nó đi farm red. Thì khi mà các bạn đi farm red bằng T1 đấy, thì giả sử mà các bạn có bị đánh thương nặng ấy, thì các bạn hồi nó rất là nhanh, chỉ mất 3 giây thôi. Nó nhanh hơn rất là nhiều so với việc các bạn luyện T2, T3, T4, T5. Ok, như vậy là video về cái con đường đạt được 100 triệu pound của mình đấy là kết thúc rồi. Và có lẽ rất nhiều anh em cũng đã mong chờ mình úp lên con số 100 triệu pound, bởi vì nhiều anh em nói là 99 triệu nhìn ngứa mắt có Rock F2P ơi. Thì hôm nay mình đã làm điều đó rồi. Nếu các bạn cũng là người yêu thích tựa game Rise Kingdom thì đừng quên cho mình một nút like và đăng ký kênh. Ở đây mình sẽ cập nhật tất cả những cái video hay ho thú vị nhất về tựa game này. Hẹn gặp lại tất cả anh em ở những video sau. Bye bye.